Là các bạn nhìn này, khi đi đến cái phần blend màu cho cái việc mà thiết kế trên Photoshop thì nó nhằm một cái mục đích rất là rõ ràng. Một là chúng ta hiểu sáng tối. Hai là chúng ta sẽ làm cho một tấm ảnh chúng ta đẹp hơn. Để làm gì? Một, để dành cho những cái bạn mà chơi ảnh. Ví dụ như đi chụp ảnh hay đi cái gì đó thì chúng ta cũng hiểu là chúng ta sẽ trình bày cách nào. Phần thứ hai nữa là các bạn sẽ dùng một cái tiêu chí, đó là gì ạ? Chúng ta sẽ khi chỉnh xong thì chúng ta sẽ phục vụ cho việc thiết kế, như thiết kế poster, thiết kế banner, thiết kế một cái gì đó. Ok, để muốn làm được điều đó thì cái cân bằng sáng tối thì nó có rất nhiều kiểu, và cái kiểu tiếp theo nó là như thế này. Nó lẫn cơm nữa. Ok, các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ chọn cho các bạn một cái file và tôi chọn vào biểu tượng là cái Ctrl O. Sau đó thì mình sẽ chọn đến phần download. Trong phần download thì mình sẽ lăn chuột xuống. Nếu trong trường hợp này mà chúng ta kiểm tra lại là xem có cái ảnh không. Ok, chúng ta sẽ đây ạ. Đây là những cái tấm ảnh mà các bạn sẽ nhìn thấy là trong khi mà chúng ta làm về thiết kế thì chúng ta sẽ thấy rằng cái ảnh này đang thiếu về mặt sắc độ. Và đôi lúc khi mà thiết kế thì không phải cái ảnh nào mà đầy đủ sắc độ cân bằng sáng tối nào cũng đẹp đâu nhá, các bạn nhớ nhá. Nên là khi mà chúng ta thiết kế thì chúng ta sẽ phải sử dụng như này. Nào các bạn nhìn vào đây. Để muốn cân bằng sáng tối thì ở đây nó sẽ có một cái tiêu chí cho các bạn lựa chọn, đó là các bạn sẽ ấn vào biểu tượng cho tôi là phần adjustment để tìm ra điểm sáng và điểm tối trên một tấm ảnh là gì. Đó, nhìn nhá. Nào, lúc này thì chúng ta sẽ tích vào đây một cái và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là phần đây ạ. Đây là phiền biến cái ảnh trở thành đen trắng và nó đi theo mảng miếng của các bạn, và nó sẽ tìm bằng cách là các bạn tích vào đây thì nó sẽ ra một cái biểu tượng. Các bạn có nhìn thấy cái này không ạ? Alo. Dạ có này. Rồi, sau khi đã làm xong này thì các bạn sẽ kéo hết cỡ sang cho tôi thì bạn sẽ tìm được cái điểm nào là điểm sáng nhất của nó. Ví dụ bạn kéo hết cỡ như này thì cái điểm còn lại cuối cùng thì nó chính là phần sáng. Các bạn có nhìn không? Vậy thì trong phần này thì ở đây nó sẽ có phần viền của cái kính. Cả lớp mình nhìn thấy viền của cái kính chưa? Rồi, phần cổ áo nhá. Ok. Và sau khi đã được xong này thì các bạn hãy chọn cho tôi phím Y ngắn. Các bạn nhớ cho tôi phím Y ngắn, thì trong phím Y ngắn thì nó có một cái lệnh là giữ shift. Thì nó có biểu tượng tích, đây là đánh dấu, bạn có thể đánh dấu ở vị trí này. Đó, lớp mình nhìn thấy phần đánh dấu chưa nhỉ? Alo? Rồi, sau đó thì bạn sẽ kéo ngược lại cho tôi và tìm ra điểm tối. Thì trong khi mà kéo ra điểm tối hết cỡ như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta có rất nhiều chỗ để có thể làm được điểm tối. Và điểm tối này tôi giữ shift tôi tích vào đây là phần kính. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong được cái vị trí này xong thì chúng ta tắt bỏ nó đi thôi. Và chúng ta cũng không cần dùng nữa. Được chưa? Rồi, tiếp theo này. Trong quy trình này thì các bạn nhớ cho tôi là lúc này chúng ta chọn vào Image, rồi chúng ta chọn vào biểu tượng Adjustment và chúng ta chọn vào cái Ctrl N. Thì trong cái phần Ctrl N thì bạn sẽ nhớ cho tôi là cái phần Option. Trong phần Option thì nó có phần này là cân bằng sáng tối cho các bạn này. Bright Contrast là sáng và tối này. Các bạn nhìn chưa? Phần thứ hai nữa là các bạn sẽ chọn cho tôi những cái giá trị, ví dụ như trong trường hợp này đã xong rồi, đây nó có các chế độ cho bạn nha. Đây là đen trắng cũng là một cân bằng sáng tối cho các bạn này, nhìn thấy chưa? Chọn vào phần dark là tối và phần light color là sáng. Đây các bạn sẽ nhìn thấy ở đây là contrast chúng ta. Và tiếp theo đến cái phần này. Đấy thì các bạn có thể nhớ một điều cho tôi là khi chọn vào tất cả những cái tiêu chí như mà chúng ta đang chọn như thế này thì các bạn nhớ là cái này phải là màu đen xì. Phần thứ hai nữa là cái màu này của các bạn sẽ là màu trắng tinh. Được chưa? Và cái màu thứ ba nữa thì các bạn sẽ phải đánh cho tôi là tất cả thông số là RGB là 128, nó chính là màu ghi ở giữa. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Alo? Rồi. Sau khi mà đã hiểu được cái đoạn đấy rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy chúng ta sẽ quay trở lại này, thì ở đây nó có một cái bút, và cái bút này là bút màu đen và bút này là bút màu trắng. Thì các bạn nhớ cho tôi là để muốn cân bằng sáng và tối thì chúng ta chỉ chọn hai bút thôi, sáng và tối. Thì lúc này chúng ta tích vào đây là bút sáng thì chúng ta chỉ vào vị trí bút sáng. Nếu mình nhìn thấy phần này chưa? Rồi, tiếp theo bút tối thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi và bạn sẽ chọn vào đây là bút tối. Đó. Thì bạn sẽ nhìn thấy một tấm ảnh của chúng ta trước và sau, nó sẽ làm sao nó có sự khác biệt giữa sáng và tối, trông nó rất là trong trẻo. Các bạn có nhìn thấy phần này chưa nhỉ?
Ok, thì đây là giá trị về cân bằng sáng tối cho các bạn nha. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến cái phần tiếp theo nữa, là ở đây nó có những cái tiêu chí để chúng ta hiểu về cái controller là gì để cho các bạn kỹ hơn, được chưa? Thì lúc này tôi sẽ ấn vào biểu tượng là tạo ra một cái control O. Sau đó thì tôi sẽ chọn đến cái phần ổ D. Sau đó thì tôi sẽ kéo đến cho các bạn một cái Photoshop. Và sau khi mà tôi đi đến cái phần Photoshop thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong phần Photoshop này của chúng ta nó có một cái hình ảnh. Và là cái này nó biểu tượng cho cái sắc độ cho các bạn trên một tấm ảnh. Cả lớp mình nhìn cái phần này của tôi chưa nhỉ? Alo? Rồi. Vậy thì sau khi cái phần này xong thì các bạn nhớ cho tôi là mở khóa ra. Và sau khi mở khóa xong thì các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi và xoay cho nó bằng 90 độ. Sau khi chọn 90 độ xong thì bạn giữ Shift xuống tôi, bạn kéo xuống đây và giữ Shift xuống đây, kéo xuống đây để cho nó hoàn thành cái giá trị. Và chúng ta giữ Shift chúng ta kéo ở đây. Và chúng ta giữ Shift chúng ta kéo ở đây. Và lúc này các bạn nhớ cho tôi là cái này thì các bạn làm rất là dễ thôi. Các bạn có thể chọn là từ một màu đen này. Nhìn chưa? Chúng ta giảm độ đi 90% thì nó sẽ đời 80%, 70%, 60%, 50%, 40%, 30%, 20%, 10% và 0%. Rồi, các bạn hiểu cái phần này là nó tượng trưng cho sắc độ của tấm ảnh chưa? Alo? Và trong quá trình khi mà các bạn làm thì ở đây nó sẽ có những cái tiêu chí là khi mà chúng ta chọn vào cái biểu tượng này, Image, chọn vào Adjustment và chọn vào cái Controller như thế này. Thì cái Controller này thì nó sẽ có những cái điểm cho các bạn lựa chọn. Đó là cái điểm của cái gì? Điểm đậm, điểm trung gian và điểm sáng. Và tất nhiên là trong quá trình khi mà các bạn kéo thì ở đây nó sẽ ảnh hưởng đến khu vực tối của tấm ảnh và khu vực sáng của tấm ảnh. Các bạn nhớ nhé, đoạn này các bạn sẽ nhìn ở đây. Ok, và lúc này tôi cầm điểm tối tôi kéo vào đây thì ngay lập tức là cái vị trí khu vực tối nó sẽ tối dần đi. Các bạn nhìn thấy vị trí tối dần đi không ạ? Alo? Vậy thì các bạn nhớ cho tôi là cái việc là Controller đấy, bạn muốn rằng cái khu vực tối mà nếu mà kéo lui vào trong nhiều quá thì cái chi tiết trong vùng tối nó sẽ bị làm sao? Có phải bị biến mất không các bạn? Đúng rồi. Ok, và cũng tương tự như vậy thì với cái giá trị là Controller như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là bên đây là vùng sáng. Thì chúng ta sẽ kéo sang bên tay phải của chúng ta sẽ làm sao hả? Các bạn có thể nó bị làm sao hả? Alo? Các bạn có thấy là ngay lập tức là cái vùng sáng của chúng ta sẽ sáng lên nhưng nó bị làm sao à? Nó bị mất chi tiết trong vùng nào? Có phải là nó bị mất chi tiết trong vùng sáng không các bạn? Đúng rồi. Ok, vậy thì khi mà chúng ta chỉnh ảnh thì chúng ta không thể nào mà lạm dụng một cách quá đà được. Bởi vì khi lạm dụng quá đà các bạn sẽ gặp một cái vấn đề là chi tiết trong vùng sáng sẽ biến mất, chi tiết trong vùng tối sẽ biến mất. Vậy thì cái ảnh của chúng ta ví dụ bị phơi sáng nhiều quá thì mất chi tiết, đôi lúc nó sẽ không được đẹp nhá. Nên khi mà làm thì chúng ta phải nhớ là vừa phải làm cái Controller, chúng ta phải dựa vào mắt của chúng ta nhìn làm sao cho phù hợp. Ví dụ ở trong cái trường hợp như thế này, các bạn sẽ nhìn thấy là cái tấm ảnh của chúng ta, nếu mà chúng ta chọn vào Image và chúng ta chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào cái Controller thì các bạn sẽ nhìn thấy nếu cái phần này là phần sáng mà tôi đẩy cái này lên nhé, các bạn nhìn này, các bạn có thể đẩy lên đây thì có phải là cái vùng sáng chúng ta sáng lên không ạ? Nhưng nó bị sao hả? Nó bị cháy sáng, đúng không các bạn? Hiểu cái này chưa? Rồi cũng tương tự như vậy, nếu mà chúng ta cầm điểm này chúng ta kéo vào đây tối như này thì có phải là chi tiết trong vùng tối sẽ biến mất không? Tất nhiên vùng tối sẽ tối đi, đúng không ạ? Nên thường thường cái giá trị khi mà các bạn dùng hòa trộn trong một tấm ảnh như tôi đã chia sẻ cho các bạn là cái Controller chúng ta kết hợp với cái gì? Thì đây, cái Controller và Ctrl M nó tương ứng giống như một tấm ảnh của các bạn. Các bạn nhớ cho tôi nhé, Ctrl L và Ctrl M giống như một tấm ảnh. Còn nếu mà các bạn không làm một giống như một tấm ảnh thì bạn sẽ có những cái cách như sau là bạn ấn vào Ctrl G lên một lớp. Ok. Và sau khi Ctrl G xong rồi thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái biểu tượng này nó giống như là một tấm ảnh rồi thì bạn chỉnh sáng là ok. Được không ạ? Đó, và cái này nó lại thiếu một cái mặt nạ cho chúng ta. Được chưa?
Thì bình thường khi cái Ctrl N, khi mà bạn dùng qua image và dùng adjustment và chọn vào Ctrl N thì nó sẽ bị gặp một cái vấn đề là tác dụng trực tiếp trên tấm ảnh của các bạn. Mà chúng ta không điều tiết được vấn đề là trước sau, trái phải, xa gần của chúng ta. Nên là chính vì vậy, cái câu chuyện mà khi dùng Ctrl N một cách trực tiếp như này thì tôi cũng rất là hạn chế nhé, bạn nhớ nhé. Chúng ta thường dùng qua cái Ctrl N bằng cách như sau là chúng ta chọn vào Adjustment ở phần này và chúng ta chọn vào Level, ở đây chính là phần Ctrl L đấy à. Các bạn hiểu cái phần này của tôi chưa? Dạ có. Và cái tấm này thì khi mà bạn tích vào đây thì nó coi như đây là một tấm ảnh và chúng ta không cần phải chỉnh sáng tối gì hết, và chúng ta được quyền sử dụng cái tiêu chí của cái này nó giống như một lớp ảnh, giống hệt như ảnh dưới, nhưng nó dùng được hòa trộn giống như lớp ảnh dưới cho các bạn. Ví dụ bạn nhìn này, nếu trong trường hợp này tôi ấn vào Ctrl Z và tôi dùng hòa trộn là biểu tượng là Overlay, các bạn nhìn thấy Overlay chưa? Alo? Thì cái overlay này nó có một cái giá trị cho các bạn là nó sẽ làm tăng độ tương phản cho các bạn. Có nghĩa là vùng sáng sẽ làm sáng hơn, vùng tối sẽ làm tối hơn nha, và nó lọc cái giá trị màu ghi của các bạn đi. Và khi lọc giá trị màu ghi của các bạn đi thì nó sẽ tăng độ tương phản của các bạn lên. Nhưng chính vì cái overlay tăng độ tương phản như này, thường nó xảy ra vấn đề là cái ảnh chân dung của chúng ta sẽ bị cháy sáng. Nhìn thấy không ạ? Alo? Nên chính vậy người ta mới chọn cái phương thức là gì? Nếu overlay thì tôi phải giảm cái fill đi để làm sao nó phù hợp. Nhìn thấy fill chưa? Alo? Trước sau. Nhìn không ạ? Và tiếp theo nữa là gì? Nếu không dùng overlay thì các bạn có thể chọn vào soft line là giá trị nó nhẹ hơn. Nhìn nhé, nhẹ hơn rất là nhiều so với cái overlay của các bạn. Và bình thường thì khi tạo ra một tấm ảnh mà sắc nét và đẹp thì người ta sẽ sử dụng là cái lệnh này. Nhưng cái lệnh Ctrl N của các bạn nó cũng tương tự như vậy, như một lớp ảnh, nhưng nó lại được cái là nó sử dụng được mặt nạ cho các bạn. Còn cái này thì chúng ta lại phải tạo lên một cái mặt nạ mới nhá. Nhìn này, tôi cũng chọn vào tấm ảnh này và tôi dùng hòa trộn như sau là overlay. Các bạn có thấy giống không? Alo? Dạ giống ạ. Nên chính vậy cái Ctrl L hay Ctrl M hay là bất cứ một thứ gì mà khi chỉnh màu lên nó đều mang ý nghĩa như một lớp, một layer, một lớp ảnh của các bạn. Bạn không cần phải chỉnh gì hết và chúng ta chọn vào soft line thì nó sẽ cũng nhẹ tương tự như vậy. Nhưng trong giá trị như này thì các bạn nhớ cho tôi là khi mà chúng ta dùng ảnh thì thường vậy thì thầy ơi, vậy thì cần gì phải Ctrl Z đúng không ạ? Đây tôi sẽ cho các bạn xem một cái giá trị như sau. Tôi sẽ bỏ cái biểu tượng này đi. Và chúng ta sẽ bắt đầu làm một cái thao tác là tôi sẽ nhân bản hai lớp ảnh này lên bằng cách là tôi chọn vào Image và tôi chọn vào Adjustment. Các bạn sẽ nhìn là duplicate trước. Duplicate là nhân đôi. Và sau khi tôi nhân đôi xong thì tôi có hai cái giá trị cho các bạn. Đây ạ. Tôi sẽ có cái ảnh này và tôi có cái ảnh này. Ok, hai cái ảnh này nó khá là... Đâu rồi? Ảnh đâu rồi? Back lên một tí đây. Được chưa? Cái ảnh này tạm thời thì các bạn có thể đưa nó xuống hoặc là tắt bỏ nó đi để chúng ta sẽ hiểu được bản chất. Được chưa? Ok, ảnh này thì tôi cũng sẽ tự tạm thời tôi tắt đi. Rồi, tiếp theo tôi ảnh này tôi để nguyên. Ảnh này tôi sẽ ấn vào đây. Đây là hai tấm ảnh của chúng ta đấy. Và hai tấm ảnh này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào Windows và tôi chọn vào biểu tượng và tôi chọn vào biểu tượng là hai cái giá trị. Thì cái tấm ảnh này của các bạn thì tôi sẽ chọn 1, chọn 2 và chọn 3. Đây ạ, chọn 3 cái này. Thì tấm ảnh này các bạn có thể làm sao cho nó thu xuống theo ý đồ của các bạn. Thì bạn cũng có thể là Ctrl V kép để tắt nó đi để nó chỉ có hai cái ảnh thôi. Đây là hai cái ảnh này và chúng ta chọn vào Windows, chúng ta chọn vào biểu tượng. Rồi, cái này thì các bạn sẽ thu nhỏ xuống và chúng ta sẽ thực hiện cái thao tác và so sánh cho các bạn xem là cái biểu tượng khi mà chúng ta làm nhá. Nào, các bạn sẽ nhìn thấy lúc này cái biểu tượng đầu tiên tôi sẽ chọn vào vị trí đầu tiên là tôi chọn vào level, và sau khi tôi chọn vào level xong thì tôi cũng không cần phải chỉnh gì nhiều lắm. Tôi sẽ dùng một cái giá trị hòa trộn trong cái bảng của chúng ta là F7 và chúng ta chọn vào hiệu ứng đó là overlay hoặc short line. Này ạ, tôi sẽ chọn short line cho nó nhẹ nhé. Đó thì ngay lập tức thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng này của chúng ta nó sẽ có sự so sánh. Các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng tôi đang dùng chưa? Alo.
Có. Rồi, vậy thì cái biểu tượng này đôi lúc nó lại gặp một cái vấn đề là màu thì có thể tươi lên, nhưng đôi lúc cái chi tiết là sẽ không bao giờ bằng cái thằng bên tay phải được. Bên tay phải nó có chiều sâu của thiết kế của chúng ta, nhìn thấy chân dung của nhìn những cái khu vực xa chúng ta không bị cháy. Thì chính vậy cái đối tượng bên tay phải của các bạn thì các bạn nhớ cho tôi là trong trường hợp này tôi sẽ dùng một chiêu thức như sau. Nào, cũng là cái chiêu thức này nhưng chúng ta sử dụng hai cái tiêu chí mà trước chúng ta đã làm, đó là gì? Chúng ta vẫn là chọn vào biểu tượng là level. Trong cái phần level này của các bạn thì tôi lại tắt đi. Tôi lại tắt đi như bình thường. Đây ạ. Và cái tiêu chí đầu tiên thì tôi sẽ làm cho nó giá trị là đó là sáng ảnh. Các bạn có thể chọn vào sáng ảnh. Lớp mình nhìn thấy phần sáng ảnh chưa? Có nghĩa là khi làm sáng ảnh thì cái chi tiết vùng tối sẽ bị triệt tiêu. Và nó cộng thêm lớp ảnh dưới để làm cho sáng ảnh. Ok, mọi người hiểu phần này chưa ạ? Alo? Hiểu ạ. Rồi, tiếp theo là chúng ta lại nhân bản cái lớp là cái level này lên là thứ hai là Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì cái vị trí trên thì chúng ta sẽ chọn giá trị là multi làm đậm màu. Thì các bạn nhìn này, ở đây sau khi tôi chọn vào đậm màu xong thì hai cảnh này nó sẽ có một sự khác biệt giữa phần trán. Các bạn nhìn thấy phần trán này của tôi chưa? Nhìn này, chúng ta phóng to này. Rồi chúng ta sẽ phóng to cái này này. Đó. Và lúc này đối với một cái phiên bản từ bên tay trái về bên tay phải chúng ta có hai giá trị như này thì cái phần làm sáng ảnh chúng ta giảm đến 1/2. Và tiếp theo thì phần tối chúng ta sẽ giảm đến 1/2. Như thế này. Thì cái tấm ảnh của chúng ta sẽ nhìn thấy bên tay trái của chúng ta nó sẽ tốt hơn là do giá trị là các bạn dùng overlay. Các bạn nhìn chưa? Ảnh trước và ảnh sau của chúng ta đây. Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi, tiếp theo, không biết là các bạn hôm trước đã hiểu về cái việc chúng ta dùng hòa trộn chưa nhỉ? Alo? Rồi, tiếp theo nhá. Nào, bây giờ sau khi mà đã lựa chọn xong cái vị trí và overlay chúng ta đã hiểu được bản chất rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái nữa, F7. Và trong cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta được quyền lọc những giá trị khi mà chúng ta chọn vào Ctrl N. Vậy thì trong cái Ctrl N này dùng overlay rồi thì các bạn muốn rằng khu vực tối của các bạn nó sẽ làm sao? Nó sẽ phải không sáng thì đây là phần tối, chúng ta kéo đây thì nó sẽ giảm độ tối này này. Các bạn có nhìn thấy phần tối chưa? Dùng overlay nhưng mà phần tối chúng ta giảm đi thì cái cường độ phần bên đậm nó sẽ làm sao? Nó không bị cháy quá. Các bạn có nhìn thấy điều đấy không ạ? Dạ thấy. Ok, còn nếu mà các bạn để như này thì nó bị sao? Bị tối. Bị tối quá, có nghĩa là cái vị trí nếu mà để nguyên cái sắc độ khu vực tối như này thì nó sẽ khiến cho tấm ảnh của chúng ta hay bị cháy. Nên chính vậy mà cái phần vùng sáng này nó sẽ làm sao? Nó sẽ làm sáng khu vực tối nên nó không phải là để cho nó đen xì nữa mà nó sẽ kéo như này thì có phải là bạn dễ chịu không ạ? Alo? Dạ có ạ. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là vùng sáng của chúng ta. Nếu mà chúng ta kéo lui về đây thì vùng sáng của chúng ta giảm đi không các bạn? Nhìn này chưa? Ok, vậy thì tôi sẽ giảm cái này đi sáng một tí. Thì các bạn sẽ nhìn một tấm ảnh của chúng ta nó có giá trị như sau. Các bạn nhìn trước và sau này. Hiểu cái này không ạ? Ok, vậy thì trong quá trình khi chỉnh Ctrl N của các bạn để cân bằng về mặt sáng tối rồi thì các bạn cũng sẽ phải hiểu cho tôi cái điều này, đúng không ạ? Nào, chúng ta ấn vào Ctrl N tiếp theo. Để muốn hiểu được điều đấy thì tôi lại chọn vào cái biểu tượng và chúng ta lại quay trở về cái thuộc tính này. Chúng ta sẽ làm một cái thao tác là Ctrl T và chuột phải chúng ta chọn vào 90 độ. Sau khi chọn vào 90 độ xong thì các bạn sẽ nhìn vào đây, chúng ta sẽ kéo vào đây một tí và chúng ta giữ Shift chúng ta kéo sang đây, giữ Shift chúng ta kéo vào đây. Rồi, cái phần Ctrl N của các bạn là khi mà chúng ta chọn vào đây là level của chúng ta thì nó sẽ có cái này. Level của chúng ta nó có điểm đậm. Nó có điểm đậm là giá trị là kéo đây là vùng đậm nó sẽ tối đi và đây là vùng sáng sẽ tối đi. Và khi kéo level thì chúng ta rút ra một cái kinh nghiệm là khi kéo quá đà thì cái vùng sáng của chúng ta nó sẽ bị sao? Nào? Mất chi tiết trong vùng sáng và kéo vùng đậm mà kéo quá đà thì vẫn mất chi tiết trong vùng tối. Các bạn hiểu cái này chưa ạ? Dạ hiểu rồi. Nên chính vì vậy mà trong quy trình khi chỉnh thì chúng ta phải nhìn được cái hình của chúng ta nó như thế nào, đúng không ạ? Rồi, phần thứ hai là điểm giữa là điểm trung gian của chúng ta thì chúng ta sẽ làm sao? 90% tất cả những giá trị của chúng ta là
là trung gian nhá. Thì trong phần trung gian này của chúng ta nó có màu ghi. Đây là ghi đậm sáng hơn, ghi đậm. Nó tính từ giá trị 50% của các bạn. Và hất từ 50% đổ lên thì nó sẽ trở thành ghi sáng. Ghi đậm từ 50% đổ lại đây. Nên thường thường khi mà hòa trộn trên một tấm ảnh thì các bạn nhớ cho tôi là vượt quá giá trị 50% màu ghi sáng, dùng hòa trộn Spotlight thì lọc ghi màu sẽ biến mất, nhưng mà nó thiên về màu sáng nó sẽ làm cho sáng ảnh, và thiên về màu tối sẽ làm cho tối ảnh. Chính vì vậy tấm ảnh của chúng ta mới có giá trị là tương phản ảnh. Được không ạ? Nào các bạn sẽ nhìn vào đây, tôi sẽ kéo cái này sang phải thì nó sẽ làm sao? Kéo sang phải có nghĩa là chúng ta sẽ kéo sang bên đây, thì có nghĩa là chúng ta tối đi thì tối nó sẽ lấn nhiều hơn. Vậy thì có bạn nào mà muốn lấn cái phần tối nhiều hơn, bởi vì nhiều lúc mà chúng ta chụp ảnh đen trắng, chúng ta chụp ảnh theo kiểu thiên về thì chúng ta muốn lấn phần tối nhiều hơn thì ok, chúng ta kéo nhảy. Còn chúng ta muốn kéo sang bên tay phải thì cái phần tối của chúng ta sẽ, phần sáng chúng ta sẽ lấn nhiều hơn nhưng lại không mất chi tiết. Các bạn hiểu cái này không ạ? Hiểu. Ok, vậy thì khi chỉnh vào cái màu sắc cho tấm ảnh thì các bạn cũng nên lưu ý là cái điểm giữa của chúng ta cực kỳ quan trọng, là chúng ta sẽ làm sao cầm cái điểm cân màu ghi 50% đấy là chỉnh sang sáng và chỉnh sang tối thì nó sẽ hợp lý hơn cho các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Hiểu rồi. Ok. Rồi chúng ta reset lại nhá. Rồi tiếp theo trong phần này thì ở đây nó sẽ có mục đậm của chúng ta. Đây là sắc độ đậm và sắc độ sáng. Thì cái sắc độ đậm này mình muốn rằng, tại vì trong một tấm ảnh của chúng ta nó sẽ có giải chuyển màu từ đậm sang sáng, thì chúng ta sẽ kéo giá trị từ màu đậm biến mất thì nó sẽ tính được màu ghi. Thì có phải cái tấm ảnh của chúng ta nó sẽ bị màu đen sẽ bị bóc lên một độ, thì cái màu đậm nhất của các bạn nó sẽ chỉ còn lại là màu ghi thôi, không phải là màu đen nữa, không phải là màu đậm nữa. Các bạn hiểu không ạ? Để làm gì? Để khi mà chúng ta hòa trộn trên một tấm ảnh thì chúng ta bảo là tôi không muốn cái đậm này nó sẽ đậm hơn nhiều quá, thì như vậy nó sẽ bị cháy. Ok, nó cháy như vậy thì chúng ta mới sinh ra cái việc là sao ở đấy. Các bạn sẽ cầm điểm này kéo ở đấy, được chưa? Có nghĩa là cái phần sáng của tôi khi tôi hòa trộn nó sẽ làm sáng ảnh rồi, nhưng mà tôi không muốn là cái sáng nó quá đà như vậy, nó sẽ khiến chúng ta mất chi tiết trong vùng sáng, nên là buộc là các bạn sẽ phải chỉnh cho tôi hai lớp. Lớp 1 là nhân bản lên và chúng ta sẽ chỉnh sáng tối cho nó mờ đi và chúng ta dùng hòa trộn, được không ạ? Nào, để muốn hiểu được điều này thì chúng ta sẽ đi vào một cái vị trí cụ thể như này. Tôi sẽ bỏ qua cái này. Tại sao tôi lại bỏ qua cái này để tôi nhắc lại cái kiến thức cũ cho các bạn? Bởi vì tất cả phần blend màu nó sẽ liên quan đến kiến thức về hòa trộn giữa các layer. Lúc này chúng ta sẽ có cái giá trị là tôi sẽ chọn một cái điểm màu, tôi sẽ lập ra một layer mới và đổ này thì tôi sẽ để ra một cái màu đậm. Màu đậm này nó sẽ thiên về màu đậm trên một tấm ảnh của các bạn. Đây là ví dụ, đây là một layer và chúng ta sẽ kéo này và Ctrl Y nó trở thành màu trắng và tôi giữ phím A là tiếp theo một lần nữa. Và sau khi mà kéo sang như này thì tôi sẽ có một cái lớp ảnh này, thì các bạn nhớ cho tôi là khóa lại và tôi sẽ chọn cho nó một cái màu ghi 50%, đây là 128. Các bạn sẽ chọn cho tôi là 128 và cái này thì chúng ta sẽ chọn là 128 và cái này là 128. Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi. Rồi sau khi chọn là 128 thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ghi là ở giữa. Nhìn thấy nhá, và chúng ta chỉ việc đổ màu thôi, và trong cái màu ghi này thì chúng ta sẽ chuyển ở phần phía giữa, bởi vì nó sẽ đi theo từ đậm đến nhạt đến sáng. Đây ạ. Và chúng ta sẽ ép cả ba cái này lại thành một cho các bạn. Nhìn nhá, Ctrl gì? Các bạn có thể Ctrl G nhé. Các bạn có thể chọn vào đây và Ctrl G giúp tôi. Và sau khi Ctrl G xong thì bạn dùng cái giá trị này hòa trộn cho tôi bằng cách rất là đơn giản là chúng ta hòa trộn vào Spotlight, Overlay thì các bạn sẽ nhìn thấy cái overlay của chúng ta nó bị sao? Nào các bạn nhìn thấy không ạ? Có. Vậy thì cái overlay mà cái ghi 50% đấy thì nó sẽ bị mất màu và nó sẽ không có tính giá trị về hòa trộn. Nên các bạn biết cái ngưỡng 50% ghi đấy nó có quan trọng không? Nó quan trọng. Nó rất là quan trọng, nên chính vì vậy mà nó sẽ lấy cái ngưỡng ghi đấy. Vậy thì qua cái ngưỡng ghi đấy thì các bạn có thấy là cái màu sáng này của tôi nếu nó là màu trắng thì nó sẽ làm cho bị làm sao? Các bạn có thấy nó bị làm sao? Phơi sáng không các bạn? Ok, và ngược lại thì nó sẽ có một cái biểu tượng là nếu mà nó là màu đen thì khi hòa trộn trên nền sáng của một tấm ảnh thì nó sẽ bị cháy sáng không các bạn? Hiểu cái này chưa? Hiểu cái này chưa đã? Nên khi mà chúng ta
chúng ta làm sao ạ? Chúng ta tắt mắt này đi. Nếu chúng ta nhân bản cái này lên là Ctrl J thì các bạn có biết rằng là cái vị trí này nó chính là màu ghi đậm không? Chính là màu đen không? Nhìn chỗ này chưa? Vậy thì cái chỗ này là ghi sáng hay ghi đậm? Nào? Ghi sáng. Vậy thì ghi sáng, không cần biết là ghi sáng gì đâu. Thì chúng ta có thể làm một cái thao tác rất là đơn giản là Ctrl Shift U để trở về đen trắng. Thì các bạn có thấy là tại vì vừa rồi là chúng ta đang làm từ đen đến gì? Đến gì? Đến ghi và đến gì? Có phải đen trắng không? Vậy thì nếu tôi dùng hòa trộn này trên một tấm ảnh của chúng ta là dùng vào overlay thì các bạn sẽ thấy làm sao? Có nhìn thấy chỗ mắt này của chúng ta bị mất chi tiết không? Có. Bởi vì cái màu đậm của chúng ta và đôi lúc cái ảnh này bị sao, cái gò má của chúng ta nó bị sáng, bị phơi như này thì đôi lúc cái chi tiết, các bạn có nhìn thấy cái phần chi tiết này không? Chi tiết của những cái da của chúng ta vùng này có nhìn được đâu? Có nhìn được cái mẫu của thiết kế của chúng ta đâu? Có đúng chưa? Đúng rồi. Rồi, ok, xóa đi. Rồi tiếp theo nữa thì bây giờ tôi lại ấn vào cái biểu tượng là Ctrl A, Ctrl C. Sau đó sang bên này thì nó sẽ có đầy đủ các sắc độ cho các bạn. Nào, ảnh có to quá, chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Nào, chúng ta sẽ chọn vào đây. Ctrl A, Ctrl C và sang bên này thì chúng ta ấn vào Ctrl V. Rồi, sau khi xong thì tôi sẽ thu nhỏ lại tấm ảnh này để nó đúng bằng cái chiều của thiết kế của chúng ta và chúng ta sẽ đi vào qua phần chân dung của chúng ta để chúng ta hiểu được cái việc là hòa trộn màu là sao. Và lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị là hòa trộn như sau. Ví dụ các bạn sẽ nhìn nhá. Nào. Chúng ta sẽ chọn ghi 50% ở đâu? Ví dụ chúng ta chọn vào phím Y ngắn và chỉ vào đây. Để xem kiểm tra là cái ghi 50% ở Y đây. Tôi sẽ chọn là đây là 90, 80, 70, 60, 50. Đây 50 đây. Đúng chưa? Và chúng ta chỉ vào đây nhá. Nhìn thấy chưa? Tôi chỉ vào đây đúng nhá. Các bạn hiểu cái này chưa nào? Dạ hiểu rồi. Rồi thì sau khi tôi chỉ vào đây xong thì tôi sẽ sổ xuống thì các bạn có nhìn thấy đây là 127 không? Vậy thì có nghĩa là chúng ta vẫn hơi bị lệch một tí này. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Dạ có. Rồi ạ. Ok, vậy thì tôi sẽ kiểm tra lại trong cái giá trị là gì? 100, 90, 80, 70, 60, 50. Ok, cái phần 50 này thì tôi sẽ làm sao? Tôi chỉ sang bên này xem nó có đúng không? Thì phần này của tôi là 153 sai. 90, 190, 80, 70, 60, 50 thì cái 50 này tôi sẽ dùng công cụ M và tôi quét lại. Tôi sẽ làm cho đúng bằng 128 cho các bạn. Nhìn thấy không ạ? Và sau khi tôi chọn xong cái này thì ở đây tôi sẽ dùng cái vị trí là tôi sẽ đổ màu cho đối tượng bằng cách tôi khóa nền lại. Nhìn thấy không ạ? Và sau khi khóa nền lại thì tôi sẽ chọn vào đây là 128 nhá. Ok, 128 và 128. Đây ạ. Mà thế vậy thì còn có cách khác nào đổ màu cho nó chính xác 50% nữa không? Thì đây, nhìn nhá. Muốn đổ màu chính xác thì chúng ta chọn vào Image. Chúng ta chọn vào biểu tượng là cái phần chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là phần Edit và chúng ta chọn vào Fill cho nó cái màu. Thì trong cái phần Fill thì nó sổ xuống nó có phần Grayscale 50%. Các bạn có nhìn phần này của tôi không nhỉ? Có. Rồi, sau khi mà tích vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy Tuấn ok thì nó chính xác là 50% luôn. Và bây giờ thì các bạn dùng phím Y chỉ vào nhá. Đó, thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Đó, 128, chuẩn chưa? Dạ chuẩn ạ. Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì các bạn sẽ nhìn thấy là nếu tôi dùng giá trị Overlay là giá trị nọc ghi, thì có phải cái biểu tượng này, các bạn có nhìn thấy biểu tượng ở giữa này chưa? Nhìn này, nó giống như là không có giá trị về hòa trộn hết, nhìn không? Nó giống như là rỗng này. Nhưng khi mà thiên về ghi sáng thì nó sẽ làm cho cái tấm ảnh này nó sáng hơn chưa? Có nhìn thấy sáng hơn chưa? Và thiên về ghi tối thì nó sẽ tối hơn không ạ? Alo? Dạ. Hiểu cái đoạn này chưa đã? Hiểu rồi. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ ví dụ lại thêm một lần nữa để cho các bạn rõ hơn là trong cái phần ghi này tôi sẽ chọn vào vị trí tôi sẽ sổ xuống. Thì đây là ghi đây, tôi sẽ chọn vào biểu tượng phím Y ngắn. Tôi chỉ vào đây tôi lấy màu và tôi sẽ chọn vào một cái ghi tối hơn. Đây ạ. Và lúc này để muốn ghi tối hơn thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ vẽ một cái màu to hơn và tôi nhập ra một layer mới và tôi đổ vào. Cái này chắc chắn là dùng overlay thì các bạn sẽ nhìn thấy làm sao ạ? Thì nó sẽ là ghi thiên về tối nên là khi di qua chỗ nào nó sẽ bị tối thì một đổ. Các bạn có nhìn thấy phần này của tôi chưa? Alo? Alo. Nhìn thấy này chưa?
Dạ có ạ. Rồi cũng tương tự như vậy, khi mà chúng ta lập ra một layer mới và chúng ta dùng cái công cụ M như này, bạn nào thiên về ảnh thì cái này cực kỳ quan trọng nhá. Nào, chúng ta cũng lập ra một layer mới rồi, chúng ta chọn vào phím Y ngắn, chúng ta chỉ vào đây lấy cái màu. Những cái màu này thì tôi sẽ chỉnh lên là màu ghi sáng. Và sau khi ghi sáng xong thì tôi đổ màu thì các bạn sẽ nhìn thấy làm sao á. Thì lúc này cái vị trí này chúng ta dùng overlay thì nó sẽ làm sao á? Đây ạ. Thì các bạn có thấy là làm da trắng sáng thì có thể làm như này được không các bạn? Dạ được ạ. Ok, vậy thì cái gì thiên về ghi sáng thì nó sẽ làm sáng ảnh và cái gì thiên về ghi tối nó sẽ làm tối ảnh, được chưa? Vậy thì lúc này tôi ấn vào nhân cái ảnh này lên làm 2 và tôi ấn vào Ctrl Shift U. Thì các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng này, các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng mà hình này của tôi chưa? Nào. Vậy thì cái da này nó thiên về ghi gì đây? Ghi sáng. Ok. Rồi, cái chỗ hốc này nó thiên về ghi gì đấy? Ghi tối. Đấy, vậy nên những cái chỗ chán này của các bạn nó sẽ làm sao? Nó sẽ làm cho đậm màu chỗ này, và khi đậm màu và đậm màu overlay quá thì các bạn sẽ gặp một trường hợp là bị mất chi tiết không? Đúng không? Có. Đúng chưa? Hiểu đoạn đấy chưa? Dạ hiểu thầy. Rồi, vậy thì cái câu chuyện của chúng ta là gì? Khi mà chúng ta dùng cái giá trị về chỉnh màu cho một tấm ảnh thì các bạn lưu ý cho tôi là khi tôi chọn vào tấm ảnh này và tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl G lên một lớp. Và các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây khi tôi chọn vào vị trí là gì? Tôi chọn vào overlay thì có phải cái vị trí này nó sẽ bị đậm màu không? Dạ có. Và cái giá trị bên này nó sáng nhưng nó là cùng màu với nhau nên nó cộng với lớp ảnh dưới làm cho tươi màu và sáng màu nhá. Còn nếu cái ảnh này là Ctrl Shift U thì nó sẽ trở thành như thế này. Da nó không bị quá là bị sao ạ? Bị cháy quá, hiểu không ạ? Alo? Dạ có ạ. Nên các bạn lưu ý cho tôi là một tấm ảnh mà các bạn trở thành đen trắng và bạn hòa trộn thì nó không bị cháy, đúng không ạ? Dạ. Rồi, Ctrl Z lại. Và một tấm ảnh khi mà các bạn hòa trộn như này thì bạn nên giảm cho tôi cái lượng fill đi. Thì có phải là cái lượng màu nó sẽ bớt đi không ạ? Tất nhiên nó có giá trị tương phản giữa sáng và tối cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy này chưa? Dạ thấy. Ok, thì đây là giá trị mà các bạn làm. Và trong quá trình khi mà làm như này thì tôi dùng một cái giá trị là sao? Bởi vì là khi mà chỉnh cho một tấm ảnh giảm độ đi thì tôi lại không muốn, tôi đặt ra nhiệm vụ làm sao ạ? Tôi muốn cái khu vực này nó sẽ phải làm sao đậm hơn, nhưng khu vực này nó chỉ giữ nguyên thôi thì tính sao bây giờ? Thì cái câu chuyện như chúng ta đã nói là cái vùng đậm này tôi không muốn là màu đậm mà tôi chỉ muốn nó là màu sáng thôi. Thì có phải chúng ta sẽ dùng thao tác như này không ạ? Nhìn nhá. Lúc này tôi sẽ dùng trực tiếp cho các bạn bằng image và tôi chọn vào adjustment và tôi chọn vào Ctrl N. Thì các bạn có đồng ý với đây là vùng màu đậm nó tượng trưng cho vị trí này á, vùng màu sáng tượng trưng cho gò má các kiểu này không ạ? Dạ đúng ạ. Ok, vậy bây giờ nếu tôi cầm cái này tôi kéo một cái này lên thì có phải cái vùng màu sáng của vùng màu tối của các bạn nó sẽ làm sao? Nhìn thấy vùng màu tối chưa? Sáng hơn. Vùng màu sáng nó sẽ sáng hơn, đúng chưa? Rồi. Vậy thì có phải là cái da mặt của chúng ta nó cũng sáng hơn không các bạn? Chính trước sau này. Hiểu cái này chưa? Vậy thì sau khi đã dùng cái này xong thì bạn dùng cho tôi giá trị là Source Overlay này. Nhìn thấy chưa? Nào, Ctrl Z lại nhá. Đây ạ, một tấm ảnh của chúng ta như thế này. Và tôi sẽ chọn vào vị trí là tôi sẽ chọn vào Normal. Đây, Normal của chúng ta đây. Hai cái tấm ảnh này giống hệt nhau. Tôi sẽ chỉnh cho nó đúng bằng nhau cho các bạn nhìn là trước sau chưa? Và cái tấm ảnh này các bạn chỉ cần chọn vào Image, chọn vào Adjustment và tôi chọn vào Ctrl L. Thì với cái Ctrl L như này thì tôi sẽ cầm miếng đậm cho kéo này. Các bạn có nhìn thấy vùng màu đậm tôi sẽ giảm đi không ạ? Dạ có. Và đồng thời cái vùng màu sáng của các bạn sẽ làm sao cũng bị mờ đi và vùng trung gian của các bạn sẽ làm sao hả? Đó. Trung gian có sáng lên không các bạn? Sáng hơn. Vậy thì khi phủ lên thì nó trở thành ghi màu gì? Ghi màu sáng. Và ghi màu sáng sẽ làm cho sáng ảnh đúng không ạ? Nhưng lại không bị cháy khu vực tối không, đúng không bạn? Đúng chưa? Rồi, vậy thì chúng ta cũng có thể chọn điểm giữa này để chúng ta cân bằng giá trị là gì? Chúng ta có thể đầm xuống hoặc là làm sao sáng lên như này để làm sao? Để sau khi mà chúng ta dùng hòa trộn xong thì các bạn lưu ý cho tôi, lúc này tôi dùng overlay các bạn sẽ nhìn thấy. Nhìn thấy overlay chưa? Cái chi tiết trong vùng này của các bạn, còn short line thì nó giá trị nhẹ hơn. Nhìn trước sau này.
Vùng sáng sẽ sáng hơn nhưng vùng tối của chúng ta vẫn giữ nguyên được điều đó. Nên để tránh trường hợp cháy sáng thì các bạn có thể dùng theo thao tác này nha. Hiểu cái này chưa đã? Dạ hiểu rồi. Nhưng đôi lúc lại chúng ta lại không muốn là bây giờ chúng ta muốn quay trở lại trình tiết thì chúng ta rất là khó khi sử dụng. Nên chính vì vậy trong phần Ctrl N của các bạn sẽ dùng cho tôi giá trị như sau. Đây ạ, Level đây ạ. Sau khi level xong thì nó như một tấm ảnh của các bạn rồi thì các bạn sẽ chọn đầu tiên cho tôi đó là gì? Chọn vào biểu tượng Overlay. Trong phần Overlay này của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ làm sao? Cần làm so sáng lên thì chúng ta sẽ cầm màu tối chúng ta giảm này đi. Các bạn sẽ nhìn thấy màu tối giảm đi chưa? Và sau khi giảm đi như này rồi nhưng cái màu sáng của chúng ta bị làm sao? Phản quang quá lớn. Cái giá trị này phát quang quá lớn bởi vì nó là màu trắng thì bạn hãy dụ nó xuống màu ghi để nó trầm đi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa ạ? Dạ hiểu rồi. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy trước và sau của chúng ta nó có giá trị đấy nhá. Phần sáng chúng ta sáng hơn nhưng vùng tối của chúng ta có thể giữ nguyên được không ạ? Dạ được rồi. Hiểu cái này chưa ạ? Ok, và chỉnh tấm ảnh của chúng ta thì chỉnh như này thì nó sẽ tốt hơn cho các bạn, được chưa? Rồi tiếp theo là các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó cũng có một giá trị là để cho tạo ra một cái ảnh sắc nét thì các bạn có thể ấn vào Ctrl G lên cho tôi một lớp và cho lên trên cùng. Thì sau khi làm xong thì bạn hãy tạo cho tôi một cái biểu tượng sắc nét bằng cách như sau là nhân bản một lớp gốc lên. Được chưa? Rồi cho lên trên cùng. Bước số 2 là bạn sẽ chọn cho tôi giá trị là Vivid Line. Vivid Line là khu vực gì? Khu vực gì? Lọc ghi. Làm tăng độ tương phản giữa sáng và tối. Hiểu cái này không ạ? Bước 3. Bước 3 là giá trị các bạn sẽ chọn vào Filter. Rồi các bạn chọn vào Other và các bạn chọn vào High Pass cho tôi. Chính là làm cho ảnh sắc nét hơn. Tại sao ảnh sắc nét hơn? Thì lúc này chúng ta cứ ấn vào đây đã tính sau. Và các bạn sẽ nhìn thấy là cái thông số của chúng ta rất là rõ ràng nhé. Và lúc này chúng ta phóng to lên để xem cái da mặt của cô gái. Các bạn nhìn ra cô gái chưa? Nào, trước nhá. Đấy ạ. Các bạn ấn preview cho tôi. Nhìn đâu ạ? Nhá, bây giờ tôi ấn ok cho các bạn xem là thông số này càng đẩy cao thì cái giá trị không phải là nó sẽ sắc nét hơn nữa đâu mà nó chỉ là thông số là vừa phải, nhìn thấy giá trị xô lệch của chúng ta ít thôi. Đây, nhìn ấn ok này. Nào, trước sau nhá, kiểm tra trước này. Thấy mờ chưa? Sau này. Rõ không ạ? Trước, sau. Hiểu phần này chưa? Ok, và sau khi lựa chọn xong đấy thì các bạn có đồng ý với tôi là khi bán giày hay là bán một số sản phẩm các bạn có đồng ý với tôi phải làm cho chi tiết của cái da này nổi lên không ạ? Trước này, sau này. Rõ chưa? Trước, sau. Nhìn như chi tiết chưa? Dạ thấy chi tiết. Ok, rồi. Vậy thì cái đấy nó là cái gì mà tự nhiên nó lại sắc nét? Thì lúc này chúng ta quay cái thuộc tính layer này trở về normal giúp tôi. Đó là chọn vào đây và chúng ta chọn vào normal. Thì các bạn có nhìn thấy normal chưa? Là không có hòa trộn đúng không? Alo? Và tấm ảnh này các bạn có đồng ý với tôi là ở đây nó sẽ có giá trị những cái nét viền của cái ảnh của chúng ta từ nét môi đến mắt. Đúng không ạ? Và những cái lỗ chân lông của chúng ta nó có giá trị này không ạ? Ok, vậy thì cái câu chuyện này cái nào thiên về màu ghi 50% sẽ bị trượt tiêu, còn cái nào ghi thiên về màu sáng sẽ làm sáng ảnh. Thì các bạn có nhìn thấy đây là lớp màu ghi của tôi không ạ? Vậy thì cái dưới lỗ chân lông thì có phải nó là ghi tối thì sẽ làm tối ảnh không? Vậy thì khi nó làm tương phản như này thì từ viền môi đến viền mắt rồi đến tất cả mọi thứ thì có phải là khi làm hòa trộn thì cái điểm sáng sáng hơn, điểm tối tối hơn thì cái giá trị mắt của các bạn nó có phải là tương phản như này không? Vivid line. Ok, trước sau. Thấy rõ chưa? Đó, rồi. Hiểu bản chất đấy là chúng ta làm sắc nét thì đây là một tấm ảnh của chúng ta có thể làm như thế này nha. Ok, hiểu cái điều rồi đúng không? Thì cách Ctrl L của chúng ta tôi sẽ xử lý cho các bạn là khi chỉnh thì chúng ta sẽ chỉnh như thế nào, cân bằng sáng tối như nào. Ok. Bây giờ cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chuyển sang cái giá trị thứ hai đó là Ctrl M. Nào. Tôi sẽ bỏ qua cái này và tôi sẽ bỏ qua cái này luôn.
Vậy thì cái Ctrl M của chúng ta nó như thế nào? Thì lúc này chúng ta sẽ đi đến một cái giá trị như sau. Trong phần Ctrl M của chúng ta đây ạ, các bạn sẽ nhìn thấy cái Ctrl N này của chúng ta đây. Nó sử dụng như sau. Tôi sẽ chọn một cái giá trị là một cái giải chuyển sắc, tôi chọn vào Image, tôi chọn vào Adjustment và tôi chọn vào Ctrl M. Ctrl N và Ctrl M xử lý như thế nào thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Trong cái Ctrl M này của các bạn thì nó sẽ có đây là màu đậm, đây là màu sáng. Có nhìn thấy không ạ? Dạ thấy. Và cái giá trị này khi tôi kéo vào đây thì nó sẽ thiên về giống như là chúng ta kéo cái điểm đậm sang gì? Sang trái, sang phải đúng không? Thì nó sẽ tối lên. Và cũng tương tự như vậy, cầm cái điểm này chúng ta sẽ kéo sang đây thì nó sẽ làm sao? Sáng lên, nó giống như kéo điểm sáng lên. Được không ạ? Và lúc này chúng ta cầm điểm giữa này chúng ta kéo lên thì cái màu sáng sẽ bị sáng hơn, màu tối đây là giá trị là thiên về là màu tối hay màu sáng để làm sao cho nó phù hợp đây. Các bạn nhìn đây nhá. Có nghĩa là làm cái khu vực tối này nó sẽ sáng lên này. Có nhìn thấy không ạ? Dạ thấy. Ok, và cũng tương tự như vậy cái giá trị này các bạn cầm và các bạn kéo đây là thiên về khu vực tối đúng không các bạn? Dạ đúng ạ. Được chưa? Vậy thì cái cách xử lý là nó có giống nhau không? Thì giá trị đầu tiên là giống nhau nhưng nó sẽ có những cái khác nhau. Thì tí nữa tôi sẽ cho các bạn biết cái Ctrl M nó rất nguy hiểm ở chỗ nào. Được không ạ? Nào các bạn nhìn vào đây. Ví dụ như này cũng tương tự như thế. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng Adjustment và tôi chọn vào biểu tượng đó là Ctrl M. Trong phần Ctrl M như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ dùng một cái giá trị hòa trộn cho các bạn luôn. Đây nhá, tôi sẽ dùng hòa trộn luôn. Thì cái hòa trộn như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn đó là gì? Tôi sẽ chọn vào biểu tượng là Overlay. Được chưa? Đúng như hay chưa? Rồi, trong cái phần Overlay này thì các bạn sẽ tích đúc cái Ctrl M lên cho tôi. Thì cái Ctrl M này thì có phải cầm điểm này sẽ giảm khu vực màu đậm không? Thì cái phần tương phản nó sẽ ít đi. Có đúng như hay không các bạn? Rồi tiếp theo các bạn sẽ chọn vào khu vực sáng này để tránh trường hợp cái sáng này nó sáng quá nó sẽ làm cho cái gương mặt của chúng ta nó bị chói sáng và nó bị phơi sáng. Thì các bạn sẽ cầm điểm này kéo xuống cho tôi. Giống nhau. Alo? Dạ có ạ. Còn tất cả các tiêu chí thì đều giống nhau hết nhé các bạn nhớ nhá. Rồi. Vậy thì trong cái giá trị của chúng ta nó sẽ có sự khác biệt ở chỗ như sau. Khi mà chúng ta chọn vào điểm sáng tối như này thì cái Ctrl M của chúng ta là Ctrl M đây. Đấy nhá, tôi sẽ nhấn vào Ctrl M cho các bạn. Image chúng ta chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl M. Thì trong cái phần Ctrl M này nó khác so với cái giá trị của cái kia, đó là gì? Nó có thể cầm cái điểm này, nó cầm đưa vào cái điểm chốt vào đây là điểm giữa của các bạn là 128. Chính là miếng màu ghi, và cái miếng này tôi đẩy lên đây thì nó sẽ làm sáng lên ở phần khu vực trung gian. Và cái này là kéo xuống đây thì nó sẽ là khu vực tối. Nó chính là thanh gạt giữa đấy ạ. Các bạn có nhìn thấy thanh gạt giữa của Ctrl L không? Alo? Dạ có. Nha, kéo này nhưng nó vẫn giữ được điểm đầu điểm sáng cho các bạn, được chưa? Ok, xong chưa ạ? Rồi, cái này thì nó cũng có option cho các bạn, nó giống hệt như giá trị của cái gì? Cái nhìn thấy giống như cái mà chúng ta vừa làm cho một cái người không ạ? Đây ạ, chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Ở trong phần này các bạn sẽ chọn đến phần download giúp tôi, và lúc này tôi kéo xuống để tôi chọn một cái vị trí là một cái người trên thế này. Và trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi là lúc này tôi sẽ chọn vào Image, tôi chọn Adjustment và tôi chọn vào Ctrl M nhá. Thì với cái Ctrl M như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này tôi sẽ đẩy sang phải và cái này tôi sẽ ấn vào đây. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái option như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ có này. Đây là cân bằng đầu tiên của các bạn là sẽ chọn vào đây. Tiếp theo này, dark này, nhìn thấy chưa? Đây là tối và sáng này. Chúng ta chọn vào đây là contrast này, chúng ta chọn vào đây là hệ màu này, được chưa? Còn bình thường thì chúng ta vẫn có những giá trị như là cái bút của chúng ta nó có bút đậm, bút nhạt, bút sáng. Thì bút đậm này, các bạn bút sáng này bạn sẽ chỉ vào cái cổ chỗ này, được chưa? Và bút đậm này các bạn sẽ chỉ vào khu vực cái kính này, thì cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ tạo ra một giá trị cân bằng sáng tối cho tấm ảnh, thì cái ảnh của các bạn sẽ trong trẻo hơn rất nhiều. Có đúng không? Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ.
Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ so sánh một vài cái chi tiết như sau là khi tấm ảnh của chúng ta nó sẽ làm sao ở đây, tấm ảnh này đây ạ. Chúng ta phóng to lên. Ở trong phần này thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là level, chúng ta sẽ chọn vào level như này và chúng ta sẽ dùng cái thao tác. Các bạn sẽ nhìn thấy đây là thao tác này. Trong phần này tôi sẽ tăng sáng này lên, thì khi tăng sáng này các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như sau đấy. Đây ạ. Các bạn có nhìn thấy khi tăng sáng này thì vùng sáng của chúng ta bị chói không? Bị chói. Đấy. Thấy chưa? Vậy thì đôi lúc chúng ta chỉ lợi dụng cái Ctrl L của chúng ta làm thế nào cho nó không chói, đúng không? Đây bị chói đúng không? Các bạn đẩy sáng lên là chói là cái sắc còn gì nữa. Đúng chưa? Yeah. Vậy nên chính vì vậy mà cái câu chuyện là khi chói như này buộc là các bạn sẽ phải làm sao kéo cái vùng sáng này kéo lại đi như này và chúng ta dùng hòa trộn thì nó không bị chói, đúng không? Nhưng các bạn sẽ nhìn thấy chói trước, đúng chưa? Rồi, bây giờ thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ tắt bỏ cái này đi. Cũng là lớp ảnh này nhưng mà chúng ta sẽ chỉnh như sau, chúng ta sẽ phóng to này lên và chúng ta sẽ thực hiện thao tác là Ctrl M nhé. Ctrl M chính là phần này đấy. Nhìn thấy chưa? Và trong cái phần Ctrl M như này thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái giá trị như này cho các bạn, đó là gì? Chúng ta cũng đẩy sáng, đẩy tối mọi thứ. Nhưng nó khác nhau ở chỗ nào? Nó có cái dây này chính là chỉnh theo đường cong, Ctrl M là chỉnh theo đường cong, còn cái kia là chỉnh theo dây. Và lúc này thì ở đây nó có một cái bàn tay rất là nguy hiểm. Và cái này nó là sự khác biệt giữa Ctrl L và Ctrl M của các bạn. Bạn chỉ vào đây thì di chuột đây. Các bạn có nhìn thấy di chuột chưa? Di chuột này nó sẽ nhìn thấy vùng sáng, vùng tối của các bạn muốn chỉnh. Ví dụ bạn muốn đẩy sáng cái phần trán này lên hoặc là đẩy phần này thì di đến đâu nó sẽ nhìn được lên đấy, đúng không ạ? Nhìn thấy chưa? Bạn có hai cách. Cách thứ nhất là bạn tích một phát vào đây là đánh dấu. Thì các bạn có đồng ý với tôi là các bạn sẽ kéo lên này được như này không? Alo? Và khi kéo như này thì giống như cái điểm ghi ở giữa thì nó như này. Nhưng mà tôi muốn cái ảnh đầu tiên nó vẫn là chỗ này nó phải là tối lại thì được sao ạ? Thì các bạn có nhìn thấy là khi tôi tích vào đây một cái thì tôi có thể cầm cái này tôi lại kéo xuống dưới được không ạ? Và các bạn có nhìn thấy phần sáng tôi vẫn sáng đâu mà. Ok, và tiếp theo là bây giờ các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần những cái vị trí chỗ này bạn có nhìn thấy chưa? Và bạn tích vào đây một cái nữa thì bạn có thể cầm cái điểm này bạn kéo xuống thêm tí nữa được không ạ? Bạn có thấy nó có sự khác biệt không? Dạ có. Vậy thì cái Ctrl M của chúng ta nó nguy hiểm hơn rất nhiều bởi vì nó sẽ chỉnh theo từng khu vực để chúng ta có thể tự kéo được. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa ạ? Dạ. Còn cách kia thì nó lại không làm được điều đó, đúng không ạ? Nhưng tất nhiên là trong quá trình khi mà tương phản thì tôi luôn luôn khuyến khích cho các bạn là khi chúng ta hiểu rồi thì chúng ta có thể dùng cách như sau. Đây ạ. Đúng chưa? Theo thông lệ bình thường thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ chỉnh vào đây là Ctrl L. Và sau khi Ctrl L xong thì các bạn sẽ dùng cho tôi giá trị hòa trộn, đó là Overlay. Overlay thì tương phản mạnh thì nó cũng đẹp thôi, nhưng mà nó cũng đôi lúc màu nó sẽ hơi bị cháy. Thì các bạn sẽ nhìn này, tôi tích vào biểu tượng và tôi sẽ điều chỉnh nó bằng cách như sau. Thứ nhất là vùng màu tối thì tôi muốn cho nó bớt tối đi thì tôi sẽ cầm cái điểm này kéo vào đây được không ạ? Các bạn có nhìn thấy chỗ này chưa? Rồi, phần này tôi không muốn quá nó sáng, ở phần này thì tôi sẽ kéo phần sáng lên nuôi lại tí được không ạ? Kiểu này chưa đã? Rồi, tiếp theo là cái phần màu đậm này tôi sẽ kéo xuống đậm một tí nữa. Nhìn thấy chưa? Ok, và lúc này tôi đã cân bằng sáng tối bằng cách là tôi cân bằng cái này, tôi cân bằng này và tôi dùng hòa trộn thì tấm ảnh của chúng ta nó sẽ được như này. Có nhìn thấy không ạ? Chi tiết vùng tối của các bạn nó sẽ là không bị mất chi tiết. Thì đấy mới là vấn đề mà chúng ta làm trong một bản thiết kế nó sẽ tốt hơn trong cái này, được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy với cái hình này thì tôi sẽ bỏ đi và tôi sẽ dùng vẫn là cái chân dung đó, tôi sẽ có được cái cô gái và cái cô gái này thì tôi sẽ chọn vào đây. Đây ạ. Chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta chọn vào cái Ctrl L và tiếp theo chúng ta sẽ có một cái nữa là chúng ta sẽ chọn vào Ctrl M. Tôi cũng đưa ra hai sự so sánh cho các bạn, đó là gì? Chúng ta sẽ có 1 và 2 và cái 1 và 2 thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái điểm 1 của chúng ta là khi chúng ta tích bỏ cái này đi, tôi tích bỏ cái này. Thì cái này nó rất là đơn giản là các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị là làm cho nó sáng lên bằng cách tôi kéo này thì thường thường nó sẽ bị đấy, bị chói sáng này, đúng không ạ? Các bạn thấy lên phần sáng chưa? Đúng không ạ? Alo? Phần tối vẫn giữ nguyên nhé, các bạn nhìn này, phần tối vẫn giữ nguyên chưa? Đấy, thấy chưa? Nhưng mà nó sẽ bị chói sáng này. Thì đôi lúc khi mà các bạn kéo như này là bạn chết rồi. Hiểu cái này không ạ?
Ok, và sau khi tôi đã hiểu được phần đấy thì tôi sẽ chọn vào chỉ Ctrl M thôi. Cái Ctrl M này nó sẽ nguy hiểm hơn rất nhiều bởi vì nó có bàn tay. Và trong phần bàn tay này tôi sẽ chỉ cái này vào đây. Nhìn thấy chưa? Và sau khi tôi chỉ vào đây thì tôi sẽ kéo này lên sáng hơn một tí. Nhìn thấy sáng hay chưa? Nhưng sáng này thì nó lại không phải là cục bộ, là nó sẽ kéo toàn bộ này. Sau đó thì tôi sẽ chỉ vào cái khu vực gần nó để tôi đẩy nó xuống dưới một tí nữa. Tôi chỉ chỉnh như này này. Tích vào đây một cái tôi sẽ kéo đây. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Rồi tiếp theo là bây giờ bạn muốn cái phần màu đậm này cần sáng lên thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Rồi cái này các bạn có thể kéo được lên được như này không hả? Dạ được. Rồi trung gian của chúng ta nằm ở đâu? Đây, trung gian của chúng ta nằm ở đây chẳng hạn. Và cái này kéo xuống để làm sao lấy trung gian để phần. Vậy thì trong phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái điểm khác biệt, đó là gì? Tôi vẫn có thể chỉnh được sáng tối trên một tấm ảnh của bạn và can thiệp được bằng Ctrl M. Có nhìn thấy phần này không ạ? Dạ thấy. Và cái sự can thiệp đấy thì đây là bạn di qua này, nhìn thấy chưa? Chúng ta vẫn can thiệp với cái cổ nó sáng hay cổ nó đậm đều là làm như thế này hết nhá. Rồi, tắt bỏ này. Chúng ta quay trở lại với cái này thì chúng ta sẽ dùng cái Ctrl N, thì chính là vì vậy đấy ạ. Chúng ta sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ chọn vào level. Chúng ta sẽ chọn vào đây, tôi đang nói cho các bạn phải kỹ để các bạn hiểu được là thế nào là Ctrl N và Ctrl M. Được chưa? Rồi, phần là Ctrl N thì các bạn biết rồi, là bạn tích đúc vào đây và khi chúng ta chỉnh sáng này thì nó sẽ bị mất chi tiết, đúng không? Đúng chưa? Dạ đúng rồi. Nhưng cái này nó nằm ở chỗ khác biệt ở chỗ này này. Cái này khi tích vào đây một cái, tôi tắt bỏ cái này đi, tích đúc vào đây. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái bàn tay các bạn di qua đây thì nó vùng sáng, di qua đây là vùng trung gian này, nhìn thấy chỗ này chưa? Đây, bạn tích vào đây, tích nhá. Một là bạn tích nhá, bàn tay này, một là bạn tích. Hai tích rồi bạn kéo, hai là bạn cầm tích vào đây và bạn tự kéo lên trên, nó tự sáng này, nhìn thấy chưa? Tự sáng và tự tối, tích và kéo luôn. Không cần phải tích thêm điểm thứ hai nữa, nhìn thấy sáng chưa? Dạ có. Rồi, chỗ này thì các bạn sẽ làm sao? Chỗ này tôi lại kéo tối lên, tối xuống. Được chưa? Nhưng tôi thích chỗ này nó sáng thì sao? Tôi lại cầm điểm này tôi kéo lên được như này không hả? Dạ có. Các bạn có thấy rằng là đối với cái Ctrl M thì chúng ta có thể can thiệp là vùng tối nó không thể nào tối được như vậy. Và nó có thể sáng được không các bạn? Alo? Dạ thấy ạ. Ok. Dạ được. Và sau khi mà đã hiểu được bản chất như vậy thì chúng ta mới biết rằng là cái hòa trộn nó quan trọng như nào, thì người ta mới sinh ra cái việc tiếp theo, đó là cái này. Tôi sẽ bỏ cái này đi. Tôi sẽ dùng cái lệnh như sau, đó là Ctrl M. Nào. Các bạn sẽ nhìn thấy là trong phần này tôi sẽ có phần là Ctrl M đây. Trong cái phần Ctrl M như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái phần này của tôi thì tôi sẽ có một cái giá trị là khi mà đầu tiên tôi sẽ dùng hòa trộn là overlay được không ạ? Nào. Dạ được. Overlay. Và sau khi overlay xong thì tôi sẽ chỉnh cho nó bằng cách như sau là ví dụ tôi sẽ chọn vào bàn tay và tôi chỉ vào cái phần này, đúng không ạ? Nhìn này chưa? Hoặc là cái vị trí này là vùng sáng, tôi kéo này. Thấy chưa? Rồi cái này tôi sẽ cầm tôi kéo xuống như này. Đúng chưa? Nhưng lúc này tôi di qua phần này là phần sáng, tôi cầm điểm này tôi kéo lên đây cho nó sáng hơn. Nhưng từ chỗ này tôi cầm kéo này tôi kéo xuống tối hơn. Và tiếp theo tôi sẽ cầm điểm này tôi sẽ làm sao? Kéo sáng lên nữa. Có nhìn thấy sáng lên nữa không ạ? Dạ có. Thì các bạn có thấy là lúc này tôi dùng hòa trộn nó có giá trị không? Tôi điều chỉnh được từng khu vực không ạ? Dạ, alo? Đó, và thậm chí là từng chỗ này là các bạn có thể cầm, các bạn có thể kéo thẳng cái này lên đây, nhìn thấy chưa? Đấy, thấy chưa? Rồi, ok, thì đấy là giá trị mà khi mà chúng ta làm với hòa trộn thì chúng ta có thể dùng cái phương thức là đối tượng ở trên này, trước, sau. Các bạn thấy tấm ảnh của chúng ta nó sẽ trong trẻo hơn và nó sẽ sắc nét hơn rất là nhiều. Hiểu cái này không ạ? Tất nhiên là trong cái giá trị này thì còn có những cái khác, là các bạn có thể ấn vào Ctrl G là một lớp thứ hai thì nó rất là sáng. Thì có nhiều người thì muốn sử dụng những cái chiêu thức là chuột phải chọn vào blending option, và sau khi chọn vào blending option thì các bạn sẽ loại trừ toàn bộ tất cả vùng màu tối cho tôi. Đến đây thì các bạn nhìn thấy tự nhiên có nhiều người thì thích dùng cái kiểu này, nhưng có những người thì các bạn giữ phím Alt và tách ra như này thì nó sẽ tạo ra một cái ánh sáng chiếu vào trên cái gương mặt chấm tạo ra độ chân lông nó phù hợp. Đấy thì cái này thì các bạn sẽ phù hợp với giá trị như bạn nhìn này, ấn ok này. Trước và sau chúng ta sẽ nhìn thấy là cái điểm sáng của chúng ta chỉ sáng 1 độ thôi. Nhìn thấy không ạ? Alo? Dạ thấy ạ. Đấy.
Thì đấy là giá trị mà các bạn lưu ý cho tôi là cái hình của chúng ta có thể làm theo cách này. Rồi tiếp theo. Cái bước số 3 là cái phần control, khi mà các bạn chọn vào level adjustment và control M này. Và cái control M này nó có một cái ý nghĩa là chúng ta copy tông màu da. Copy tông màu da nhá. Nào các bạn lưu ý cho tôi copy tông màu da này. Đây là chiêu thức để khi bạn muốn lấy tông màu của da mặt cô gái A sang cô gái B. Các bạn có đồng ý tôi điều đó không ạ? Dạ có. Rồi bây giờ thì tôi sẽ chọn vào vị trí của cô gái và tôi kéo thẳng trực tiếp sang bên này và tôi sẽ đặt vào đây cho các bạn. Và cái biển này tôi tắt đi nhé, các bạn nhớ nhá. Hiểu biết tại sao hòa trộn chưa? Thì hai cái da mặt cô gái này có khác nhau ạ. Một cô gái thì sáng và một cô gái thì hơi vàng. Có nhìn thấy không ạ? Dạ thấy ạ. Bây giờ bạn muốn copy cái cô màu này sang bên kia, sang bên cái tông màu này được không các bạn? Dạ được. Ok, vậy để muốn làm được điều đấy thì chắc chắn là bạn sẽ phải lôi cái chân dung cô gái này ra. Bởi vì chân dung cô gái này có 3 phần. Phần thứ nhất là phần sáng, phần thứ hai là phần trung gian và phần thứ ba là phần tối. Các bạn hiểu cái này tôi chưa? Dạ hiểu ạ. Để muốn làm được điều này thì các bạn có mấy cái cách như sau, là các bạn có thể chọn vào thao tác là cái biểu tượng của các bạn chia độ ra, là chia theo cái sắc độ đậm trung gian sáng của các bạn, theo cái màu của các bạn mong muốn. Ví dụ có nhiều người muốn nhìn thấy sắc độ theo cách này. Cái này nó sẽ tạo cho các bạn là vẫn lấy được tông màu nhưng ở giá trị về tương đối thôi nhá, không thể nào một cách tuyệt đối được đâu ạ. Các bạn có thể chọn vào filter gallery. Và trong phần filter gallery thì các bạn có nhìn thấy vùng này là vùng sáng không? Nhìn vùng sáng chưa? Vùng trung gian có phải là cái này không? Đây, ví dụ tôi ấn OK cho các bạn. Thì cái điểm chốt Y này tôi sẽ chỉ vào đây cho các bạn. Đây là vùng sáng đấy. Nhìn vùng sáng chưa? Đây là vùng trung gian này. Nhìn chưa? Và đây là vùng tối này. Đấy, nó có 3 cái màu như vậy. Và làm thế nào để lấy được cái màu đó để đưa sang phiên phía kia thì các bạn nhớ cho tôi là từ cái phiên bản này. Các bạn có thể chỉ vào gò má, phần thứ hai là bên trong và tiếp theo là cái gì? Hai phần này rất là giống nhau và tiếp theo đến phần này đúng không? Nhớ chưa? Nào. Ok, vậy thì chúng ta đã hiểu được bản chất là đây là một màu chỗ này, màu thứ hai chỗ này và màu thứ ba chỗ này. Rồi, vậy thì trước khi làm được điều đó thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl A, chọn sang Ctrl C, copy và sang phiên bản này. Các bạn có hai sự lựa chọn. Lúc này để muốn lấy được cái màu này thì các bạn lập ra một layer mới, hoặc là các bạn có thể dùng cho tôi một cái biểu tượng như sau. Đây ạ. Ctrl A, Ctrl C và sang bên này thì các bạn ấn vào Ctrl V giúp tôi. Từ cái phương án này thì các bạn ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại cho tôi để làm sao nó so sánh được cái vị trí màu của các bạn trước và sau. Chúng ta muốn lấy màu từ bên này sang da mặt cô gái để chúng ta blend màu theo cái góc độ đấy. Thì thứ nhất là các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ dùng một cái vị trí là tôi dùng cái lasso. Chúng ta khoanh qua vị trí của thằng số 1. Có phải thằng số 1 là vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là cái này không ạ? Ok, thì lúc này các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào filter, tôi chọn vào blur thì lúc này tôi sẽ có một cái gọi là làm nhòe toàn bộ tất cả các màu đấy trở thành một màu. Có nhìn thấy thành một màu chưa? Ok, đây là thằng màu số 1. Tiếp theo màu thứ hai tôi sẽ khoanh qua vị trí này. Có nhìn thấy vị trí này là vị trí vừa rồi tôi vừa nói là trung gian chưa? Dạ có. Tôi chọn filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào đây là màu số 2. Có nhìn màu số 2 chưa? Có. Và tiếp theo cái màu này là màu số 3 đúng không ạ? Có đúng chỗ này chưa? Dạ đúng. Tôi sẽ chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào này đúng không ạ? Rồi, các bạn có thấy là 3 cái vùng màu của tôi chưa? 3 cái vùng màu này tương ứng với giá trị mặt của cô gái. Ví dụ vùng sáng là ở gò má, có đúng không? Vùng trung gian là ở phần dưới má đúng không ạ? Vùng tối nó nằm ở đâu ạ? Có phải là dưới môi được không các bạn? Là chỗ này được không các bạn? Là chỗ này được không ạ? Hiểu phần này không ạ? Dạ. Ok, vậy thì bắt đầu chúng ta thực hiện thao tác là copy màu như sau. Bước số 1, bạn hãy chọn cho tôi một cái biểu tượng như sau là chọn vào Adjustment và tôi chọn vào Ctrl M. Với cái Ctrl M như này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có 3 loại đầu bút. Bút thứ nhất là bút sáng, bút thứ hai là bút ghi và bút thứ ba là bút đậm.
Trong trường hợp này các bạn hãy chọn cho tôi 3 giá trị về bút. Thì bạn hãy chọn cho tôi bút sáng và bút đậm trước và bút ghi chúng ta chọn cuối cùng. Hiểu cái này không ạ? Alo? Dạ hiểu. Rồi, vậy thì để muốn chọn đúng cái màu thì các bạn nhớ là cái màu này phải copy cái màu đó như thế nào thì bạn tích đúp vào đây cho tôi. Nhìn thấy không? Có nghĩa là bình thường có nhiều người tích thẳng vào đây và châm màu đây là sai. Chúng ta phải tích vào đây nhá, tích đúp trước, tích đúp vào cái phần màu sáng trước cho tôi. Thì nó sẽ ra một cái bảng màu cho các bạn. Thì lúc này bạn mới chỉ màu vào đây là tôi copy màu sáng mặc định cho cái Ctrl M này của chúng ta là màu sáng. Nó chính là màu gì? Của cái da mặt cô gái này này. Nhìn chưa? Chỉ vào đây. Nhìn chưa? Nếu nó vào màu trắng này thì các bạn phải xem lại. Bởi vì lý do chúng ta đang chọn bên mặt nạ thì bạn sẽ tích sang đây cho tôi. Có nhìn thấy tích sang đây không ạ? Dạ thấy. Ok, tích đúp ạ. Bây giờ thì bạn chỉ vào cái vị trí này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó đúng màu chưa? Dạ đúng ạ. Ok, sau khi chọn xong thì bạn ấn ok cho tôi thì nó sẽ xuất hiện ra một cái bảng là bạn có chấp nhận cái màu đấy là vào cái màu mặc định là màu sáng, nó chính là màu sáng trên gương mặt cô gái không? Thì bạn ấn ok giúp tôi. Nhìn thấy chưa? Xong rồi, xong được một cái rồi. Thì lúc này các bạn đồng ý tôi là cái Ctrl M này đang áp dụng cho ảnh cô gái dưới không? Dạ đúng ạ. Thì lúc này bạn lấy cái bút sáng này bạn chỉ vào gò má cô gái cho tôi. Có nhìn thấy da mặt cô gái biến đổi chưa? Dạ thấy. Xong chưa? Nhìn thấy giống da của bên này chưa? Dạ giống ạ. Rồi bước số 2 cũng tương tự như vậy. Chúng ta sẽ tích đúp vào vị trí của bút màu đậm. Nhìn chưa? Chúng ta lại dùng một thao tác như sau là tôi chỉ vào khu vực màu đậm của tấm ảnh của này. Có nhìn thấy đúng màu đậm này chưa? Dạ đúng. Và cũng ấn ok. Và lúc này nó hỏi các bạn là bạn có chấp nhận là áp dụng cái màu đậm này cho cái mặc định của cái Ctrl M không ạ? Thì bạn ấn yes cho tôi. Và lúc này cái màu đậm này nó sẽ nằm ở đâu? Thì các bạn nhớ cho tôi là tôi chỉ vào vị trí màu đậm đây. Được chưa? Tôi chỉ luôn. Có nhìn thấy màu đậm chưa? Dạ thấy. Ok, đây là những cái vùng màu đậm của các bạn. Nhìn thấy chưa? Chúng ta có thể chỉ vào màu đậm đó. Rồi. Sau khi đã có màu đậm xong thì bây giờ đến màu trung gian bạn tích đúp vào đây cho tôi. Và cũng tương tự như vậy. Chúng ta sẽ chỉ vào màu trung gian là màu này. Sau khi tôi chọn xong tôi lại ấn ok thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi ấn yes. Và tôi sẽ chỉ vào trung gian nó nằm ở đâu? Là gò má. Bạn nhìn chưa? Và lúc này sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cho tôi là ở đây tôi đã tạo ra một cái cảm giác cho các bạn. Đó là gì? Tôi copy màu từ trên trái sang bên phải. Nhìn thấy chỗ này chưa? Bạn chỉ vào đây thì xanh quá, nhưng chỉ vào đây này. Nhìn thấy chưa? Đó, và sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ thì lúc này chúng ta đã copy được cái màu của chúng ta rồi. Nhìn này, V. Nhìn thấy chưa? Và lúc này sau khi đã lựa chọn xong cái vị trí này của chúng ta rồi thì chúng ta có thể chỉnh cái màu này, có thể ấm lên bằng cách làm sao? Đây ạ, đây là cái phần copy màu nhưng đây là vấn đề tiền thân cho các bạn. Bạn có thể dùng một cái phương pháp chỉnh cái da mặt của cô gái thêm một độ nữa để cho nó tăng cái giá trị. Ví dụ cái màu xanh của các bạn muốn giảm đi thì màu vàng phải tăng lên thì các bạn sẽ chọn vào level có được không ạ? Alo? Dạ được. Ok, vậy thì trong phần này tôi sẽ chọn vào red. Red là cái màu này là màu đỏ và vẫn là màu xanh. Vậy thì xanh giảm thì đỏ sẽ tăng. Có nhìn thấy cái phần này của tôi chưa? Dạ thấy. Rồi, sau khi mà đã chọn vào giá trị này xong thì tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn vào phần tiếp theo đó là phần xanh, blue. Blue này thì là chính là đây, blue chính là bên này và bên này. Khi mà cái này giảm đi thì màu vàng sẽ tăng. Khi các bạn nhìn này kéo đây. Nhìn chưa? Kéo đây này, nhìn vàng chưa? Dạ thấy. Đấy, thì cái này giá trị của các bạn thì các bạn nên cân nhắc. Và sau khi mà đã tương đối rồi thì các bạn có thể chỉnh đậm nhạt cho tôi. Đây là trước và sau của chúng ta xem trước. Nhìn này chưa? Và lúc này tôi đã copy cái tông màu từ một cái phiên bản trái sang phải cho các bạn. Nhìn thấy không ạ? Và cái tông màu này nếu mà bạn chụp trong một không gian mà theo kiểu như này thì bạn rất là dễ copy được đi màu của cái màu của thương hiệu. Các bạn có nhìn thấy màu thương hiệu nâu của nó chưa? Dạ thấy. Ok, hiểu cái này rồi đúng không? Thì cái giá trị này chính là phần copy màu từ giá trị tông màu của một cái ảnh khác sang một cái ảnh chính của các bạn. Và tất nhiên là lúc này thì chúng ta sẽ làm một cái ngược lại là giá trị tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn vào đây, tôi xóa này đi. Tôi chọn vào đây và tôi ấn vào F12.
Nhìn thấy không ạ? Đây là ảnh gốc tôi. Tôi được quyền tôi sẽ copy từ màu cô gái này sang bằng cách tôi dùng M. Tôi copy từ đây sang đây, Ctrl C. Sau đó thì sang bên này thì tôi ấn vào Ctrl V. Với biểu tượng này thì tôi sẽ copy ngược lại xem tông màu nó sẽ ra sao nhé. Các bạn nhớ nhá, tôi ấn Enter này. Ở trong phần này thì tôi sẽ làm một cái thao tác là tôi dùng cái công cụ lasso cũng tương tự như vậy. Tôi sẽ làm sao tôi khoanh qua vị trí màu sáng trước. Và sau khi tôi khoanh qua xong thì tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào biểu tượng là biến hình màu. Tiếp theo phần này màu này của tôi thì tôi sẽ làm một cái màu đậm tiếp theo là chỗ này. Đây là màu trung gian hoặc là màu trung gian của các bạn đây. Tôi sẽ dùng lasso và tôi sẽ khoanh qua vị trí này. Và sau khi chọn vị trí này tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn đây. Đây là vị trí màu thứ hai. Và tiếp theo là ở vị trí màu thứ ba này của các bạn là đây. Đây ví dụ trong trường hợp này thì tôi sẽ lấy cái vị trí đậm nhất này thôi. Tôi sẽ lấy từ vị trí này tôi kéo đây. Và tiếp theo tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur. Và tôi chọn vào, tôi có 3 cái hệ màu như này. Sau khi tôi 3 hệ màu xong thì tôi sẽ làm cái thao tác như sau. Bước số 1 tôi chọn vào cái hình và tôi lại chọn vào biểu tượng là Ctrl M cho các bạn. Trong phần Ctrl M như này thì các bạn sẽ chọn cho tôi đó là cái gì? Giá trị đầu tiên là bút màu sáng thì nhớ là phải tích sang đây. Tôi tích đúp vào biểu tượng màu trắng. Và tôi sẽ chỉ vào khi khu vực này là màu sáng nhất. Và sau khi tôi chọn xong thì tôi ấn OK. Thì bây giờ tôi ấn Yes. Sau khi ấn Yes xong thì tôi chỉ việc là chọn này. Tôi chỉ vào phần gò má thôi. Nhìn chưa? Da mặt nó sẽ hồng này. Nhìn thấy không ạ? Alo? Bước số 2 tôi cũng chọn vào miếng này là miếng đậm. Thì tôi sẽ chọn vào cho các bạn là tôi sẽ tích vào vị trí bút màu đậm. Và tôi tự chọn vào đây là màu đậm cho chúng ta. Và sau khi tôi chọn màu đậm thì tôi có thể phóng to lên để tôi chọn hết cỡ này cho chính xác, không để chọn nhầm. Được chưa? Sau khi chọn xong tôi ấn OK và tôi ấn Yes. Sau khi ấn Yes xong thì tôi sẽ thu nhỏ lại và tôi chỉ cần chỉ cái bút đúng là vào vị trí màu đậm của tấm ảnh của chúng ta thôi. Đây chính là chỗ này đây. Được chưa? Nó sẽ lấy được sang cái vùng màu đậm của các bạn. Và tiếp theo, sau khi đã có xong thì tôi sẽ có cái màu trung gian của chúng ta, tôi tích vào đây một cái. Sau khi tôi chọn vào trung gian xong thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây thì tôi lại tích đúp vào. Tôi lại chọn vào màu trung gian, tôi chỉ vào đây là màu trung gian, tôi ấn OK và tôi ấn Yes. Thì lúc này tôi chỉ vào đây là khu vực màu trung gian, tôi chỉ vào đây cho các bạn. Nhìn chưa? Thì trong trường hợp như này, khi xảy ra vấn đề như này thì các bạn đang thấy là đang thiếu độ đậm trong một tấm ảnh của các bạn thì nhớ hãy chọn cho tôi một giá trị như sau. Bạn có thể chọn vào thẳng trực tiếp vị trí này và chúng ta chọn vào vị trí đó là gì? Tại vì đôi lúc cái phần màu đậm của tấm ảnh sáng đôi lúc là không thể đậm như là tấm ảnh gốc của các bạn, nên là buộc các bạn sẽ phải chọn cho tôi là level hoặc là curve này, được không ạ? Sau khi tôi chọn level xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái vùng màu đậm của chúng ta nó nằm ở đâu. Thì các bạn nhìn này, chúng ta có thể dùng một là chúng ta kéo màu đậm xuống. Nhìn thấy không ạ? Và trong vườn màu đậm như này thì bạn có thể chọn cho tôi giá trị về hòa trộn, cũng là một giá trị. Ví dụ bạn muốn chỉ chỉnh cái đậm này thôi thì bạn có thể kéo phần hoàn toàn sáng này xuống. Được chưa? Và chúng ta có thể sát lại cái vị trí này. Được không ạ? Hai là bạn có thể chỉnh cho tôi ở giá trị như sau là khi tôi chọn xong thì cái này bạn không dùng cái gì cả, bạn chỉ cần dùng cho tôi mỗi một thao tác đó là hòa trộn với giá trị đó là multi là làm đậm màu, còn short line overlay nó sẽ làm như này, nó rực màu như này, được không ạ? Và nhớ một điều rằng khi rực màu như này thì đôi lúc nó sẽ gặp vấn đề đây. Các bạn sẽ nhìn này, khi tôi chọn vào đây được không? Tôi có thể chọn vào biểu tượng này được không? Đây, overlay short line đấy. Trong cái phần short line thì bạn tích đúp vào đây thì bạn sẽ tăng cái giá trị về độ đậm cho tôi lên đây. Và sau đó thì bạn sẽ kéo phần sáng này lên, kéo đây. Sau khi phần sáng này thì tôi sẽ cầm biểu tượng này tôi kéo xuống đây để tôi lấy phần sáng cho các bạn. Nhìn đi chưa? Alo? Và sau khi đã phần sáng xong thì các bạn sẽ nhìn thấy phần sáng này tôi có thể kéo đậm nữa để tôi tăng độ đậm lên cho các bạn dễ nhìn này, nhìn chưa? Thì phần này sau khi đã làm xong rồi nhá. Các bạn nhớ này. Chúng ta có thể được quyền là chơi trò là chuột phải blending option là lọc. Trong phần này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là lọc sáng hay lọc tối thì đều là được hết, multi chúng ta đã làm rồi. Chúng ta có thể lọc toàn bộ cái màu sáng để nó sẽ làm sao thoát toàn bộ màu sáng đi. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Đó, và sau khi đã chọn màu sáng đây thì bạn có thể tách ra, bạn sẽ chọn cho tôi vẫn màu sáng bên trong thôi.
Thì để nó lấy dần ra cái tông màu của chúng ta nhá, nhìn chưa? Và lúc này sau khi đã chọn xong đến đây thì các bạn nhớ cho tôi là đây tích vào trước sau đậm, chúng ta đậm tăng lên 1 độ này, các bạn có thể ấn vào Ctrl G lần thứ 2 để nó đậm hơn, nhìn chưa? Và nó không ảnh hưởng đến da mặt cô gái. Thì đây cũng là một cái cách lấy màu ngược lại nha. Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Ok, bài hôm nay thì thầy đã hướng dẫn cho các bạn về cái cách đó là Ctrl N, Ctrl M. Và hy vọng rằng cái bài này thì các bạn sẽ về nhà các bạn làm cho thầy với cái phần chỉnh màu. Tiếp theo đó là Ctrl M. Và hôm nay đã mặc định sang cho các bạn cách lấy màu, copy màu như thế nào để các bạn có những cái tông màu nó hợp lý hơn với những cái tông màu như vậy. Được không ạ? Alo? Và các bạn cứ suy nghĩ đi là nếu mà chúng ta chọn vào cái giải màu chúng ta không có phải nó có 3 chấm nữa mà chúng ta có nhiều chấm thì nó sẽ ra sao? Cái nhiều chấm ấy nó làm được không mà trong khi đó chúng ta chỉ có 3 bút thôi. Ok? Bây giờ tôi sẽ gửi cho các bạn cái ảnh để các bạn thực hành nhá. Dạ. Ok.